Xin chào, tôi là Kim đến từ Khan Academy. Hôm nay tôi tìm hiểu thêm về Điều 7 của Hiến pháp Hoa Kỳ. Đây là điều khoản quy định các điều kiện để Hiến pháp trở thành luật. Nó viết, việc phê chuẩn các công ước của 9 bang sẽ đủ để thiết lập hiến pháp này giữa các bang phê chuẩn giống nhau. Mặc dù điều này nghe có vẻ đơn giản, nhưng nó nhắc nhở chúng ta rằng khi các nhà soạn thảo hoàn thành việc soạn thảo hiến pháp ở Philadelphia vào năm 1787, đó không phải là một thỏa thuận xong xuôi. Ít nhất 9 bang đã phải phê chuẩn hiến pháp để thay thế chính phủ hiện tại theo các điều khoản hợp bang. Để tìm hiểu thêm về quá trình phê chuẩn, tôi đã tìm kiếm sự giúp đỡ của hai chuyên gia. Mark Graber là giáo sư về chủ nghĩa hiến pháp Jacob A. Frank tại trường luật Francis King Carey của Đại học Maryland. Michael Rappaport là giáo sư của Derling Foundation tại trường luật của Đại học San Diego. Giáo sư Graber, ông có thể cho chúng tôi biết một chút về bối cảnh chính trị của việc phê chuẩn. Điều gì đang xảy ra vào thời điểm này khi các nhà soạn thảo cố gắng đưa một hiến pháp mới vào cơ cấu của Hoa Kỳ? Một vấn đề trọng tâm của các điều khoản hợp bang là các điều khoản yêu cầu tất cả 13 bang đồng ý với bất kỳ sửa đổi nào. Và hóa ra, vào thời điểm này, Rhode Island là một ngoại lệ lớn nên Rhode Island sẽ không đồng ý với hầu hết mọi thứ. Và Rhode Island thậm chí không gửi đại biểu đến hội nghị soạn thảo hiến pháp. Vì vậy, những người soạn thảo biết rằng nếu bạn đã có quy tắc nhất trí để phê chuẩn, nó sẽ không hoạt động. Thay vào đó, họ chọn 9, tức là khoảng 2/3, 3/4, một phần để đảm bảo rằng Rhode Island và một trường hợp ngoại lệ không thể ngăn cản việc nhận con nuôi. Vì vậy, hãy nhớ rằng có hai giai đoạn ở đây trong quá trình soạn thảo và phê chuẩn hiến pháp. First, it's written in what's called the Drafting Convention or the Philadelphia Convention, which was held during the summer of 1787. Đầu tiên, nó được viết trong cái gọi là công ước soạn thảo. Pretty much an agreement that the federal government needed to be made stronger. But that was just a proposal. In order for the Constitution to be ratified, it needed 9 of the 13 states, and so it went to the second stage. And there things were, in some ways, going to be more difficult because there was a variety of viewpoints in the different states. And the main question that came up in state after state after state was the federal government being given too much additional power? Under the previous regime of the Articles of Confederation, the federal government had very limited powers, and the Constitution was going to give the federal government more power. Họ muốn có một chiến lược mà khi quả bóng bắt đầu lăn, các quốc gia chậm hơn sẽ phải đối mặt với sự lựa chọn. Bạn có thể thâm nhập vào bên trong và có thể sớm tác động đến một số thay đổi, nhưng nếu bạn bị bỏ rơi, bất cứ điều gì xảy ra sẽ xảy ra nếu không có bạn. Và cuối cùng, rất nhiều quốc gia sợ bị bỏ rơi. Chiến lược này đã hiệu quả, và khi họ vượt qua các bang khó khăn, theo thời gian, in tough states as time went on, so New Hampshire, Virginia, New York, North Carolina, Rhode Island, in order to get ratification, each time they promised we'll have a Bill of Rights, and those states added a list of amendments that they wanted added to the Constitution. So was it controversial that the framers decided that only 9 states would be necessary to ratify the Constitution? Very controversial. One of the central points of anti-federalists was that this was illegal, that the existing Constitution said all states, and therefore only all states could change the Constitution. So in that respect, it was somewhat controversial. Another way in which it departed from the Articles, so the Article said you needed the state legislatures to approve the amendments, and the U.S. Constitution said, no, we want state conventions, special bodies elected by the people to approve these things. Why did they say that? Because they feared that the state legislatures, who would be losing a lot of power under the Constitution, would vote against it. So they wanted sort of to go directly to the people in these conventions and bypass the state legislatures. So we know that there were some opponents of this new Constitution. How close did they actually come to preventing its ratification? Well, it was a very close fight. We look back on it, and eventually all 13 states were going to ratify, and it just looks like, oh, well, that wasn't too much of a trouble. But it was very close, and things could have
easily gone in the opposite direction. One of the ways in which it was close was that there were just very close votes. Một trong những cách khiến nó kết thúc là chỉ có những phiếu bầu rất gần. 187 to 168. New Hampshire was 57-47. New Hampshire New là York was 57-47. 30-27. New York So là very 30-27. close votes involved. A couple of people changing their Một vài mind, người thay đổi and quyết định và that điều would đó have có meant nghĩa là các quốc various gia states khác didn't nhau đã không ratify. phê chuẩn. In addition to that, Ngoài ra, some một of the số quốc states gia thực sự actually đã did không not phê chuẩn. ratify. Điều So đầu the tiên first xảy thing that ra happened là was Rhode Rhode Island Island early on in the ngay từ đầu process trong quá says, trình we don't nói like rằng your chúng tôi horrible không thích hiến constitution. pháp khủng They khiếp all của bạn. expected that. We're not going Tất to cả hold họ even đều a mong đợi convention. điều You want đó. us to hold a convention? We're not going to Chúng hold a tôi sẽ convention. không tổ chức We're just ngay going to cả have a một hội nghị. vote in the state. Bạn muốn chúng tôi tổ And chức that một vote hội in the nghị. state, Chúng tôi 90% sẽ of the không tổ people chức voted một hội against the nghị. Constitution. Chúng So tôi sẽ có một in cuộc a bỏ phiếu trong way, tiểu Rhode bang. Island actually Và cuộc bỏ phiếu voted đó ở against bang 90% ratification, người although dân they đã didn't bỏ use the phiếu proper chống lại method. hiến pháp. North Theo một cách nào Carolina đó, also, they held the Rhode Island convention, thực sự đã and bỏ they phiếu were chống very lại upset việc about phê there chuẩn. not being a Bill of Mặc Rights dù in the nó không sử dụng Constitution, đúng phương pháp. and they just didn't North approve Carolina it. cũng They vậy. didn't disapprove Họ it, đã they tổ just chức một hội did nghị. nothing, and Và họ they rất khó waited. chịu So về việc không có tuyên in a ngôn nhân way, quyền two trong of the hiến pháp. states Và họ voted không against chấp thuận nó. ratification. North Carolina had not yet Họ không làm gì ratified cả. when George Và họ Washington chờ took đợi. office. So in Và fact, như when vậy, George Washington theo took một cách office, nào đó, there were only 2 11 trong số states các in the bang đã bỏ union. phiếu chống At việc the phê end of chuẩn. the day, North crucial Carolina people, I chưa phê think, chuẩn khi decided George it was Washington better nhậm to chức. sign the Vì vậy, Constitution trên thực tế, and khi be George in on the Washington ground nhậm chức, floor chỉ than có 11 stay bang out trong and see liên what minh. happened. Và cuối Interesting. So ngày, who are some of the tôi nghĩ major players những người quan involved trọng here, đã and quyết what were định they tốt hơn arguing là nên about? ký hiến pháp và There were ở the tầng trệt sau đó Federalists ở ngoài who và were xem điều gì arguing xảy in ra. favor of ratifying the Constitution, and the anti-Federalists who Thật were thú vị. arguing against Vậy, ratifying the một số người chơi Constitution. chính tham gia So ở the đây là ai? Federalists, two Và of the họ đã very tranh cãi famous về điều ones, gì? are Có những familiar người theo names, chủ nghĩa liên Alexander bang, Hamilton and những người James tranh luận ủng Madison. hộ việc phê chuẩn hiến Those pháp. two people, những though, người were chống also liên bang, particularly important những người because they tranh luận ủng hộ decided, việc phê Hamilton chuẩn said, hiến pháp. we're going to have a tough time Những getting người theo chủ nghĩa ratification liên in bang, New York. hai We trong need số to những người write rất some nổi tiếng essays là defending những the cái tên quen Constitution. thuộc. And so Alexander Hamilton and Hamilton Madison và James cooperated Madison. together and wrote what we now Hamilton call the nói, Federalist Papers, hai người đó which were cũng đặc biệt quan simply trọng vì họ đã quyết định essays written chúng in the ta sẽ gặp khó khăn newspapers trong việc phê chuẩn ở trying New to York. urge the New Chúng ta York cần viết một số bài Convention luận bảo to vệ hiến ratify pháp. the Constitution. Và vì vậy Eventually, those Hamilton và essays were Madison sent đã to hợp tác other với nhau và states viết cái and mà ngày became nay known, chúng ta and now gọi là we thay come to Federalist Papers. revere those Đơn giản essays chỉ là as những the bài tiểu luận Federalist viết Papers. trên báo But they nhằm were thúc giục originally hội nghị just kind New of York phê chuẩn hiến pháp. advocacy pieces Cuối for cùng, ratifying the những bài convention. tiểu luận đó Now, đã there được were gửi đến also các tiểu bang khác và được biết anti-Federalists. đến. The Và bây giờ Anti-Federalists chúng in tôi part coi were những bài simply tiểu luận people đó là who bài báo opposed của the chủ nghĩa liên Constitution. bang. And just as Nhưng it's ban the đầu case chúng that chỉ say là những people phần vận opposed động để phê chuẩn Obamacare công from both ước. the left and the Bây right, giờ, cũng có people những người who chống liên opposed the bang. Constitution Những người opposed it chống for liên many bang, different reasons, một and phần one of their chỉ problems đơn was they giản là were những not người a phản đối united hiến pháp. bunch. Và cũng But giống in như trường hợp general, nói these rằng were những người people phản đối fearful of a Obamacare từ very cả cánh strong tả và cánh national hữu. government. Những người They phản đối hiến believed pháp phản states đối were nó vì nhiều sovereign, lý do they khác wanted nhau. to keep power Và một vấn local, đề của họ and là they họ were không very phải là một fearful of nhóm what thống they nhất. perceived to be an Nhưng nói elite chung, who would run đây the là những người sợ hãi Constitution một chính phủ after quốc gia rất mạnh. ratification. The Họ tin rằng names các quốc gia that có people chủ may quyền. know who were Họ muốn giữ quyền anti-federalists were lực ở địa people phương like và họ rất Patrick sợ những Henry gì họ cho and là giới Samuel tinh hoa Adams. sẽ điều hành hiến pháp So sau what were khi some được of phê the chuẩn. major arguments Những cái made tên mà in mọi người favor có thể of biết là adopting những this người new chống liên bang là constitution? những người There như were, Patrick I Henry think, two và types of Samuel Adams. arguments. Vậy một số People lập felt luận that the chính được đưa ra ủng articles hộ were việc thông not qua hiến working pháp mới này là properly. gì? They had all kinds Tôi of nghĩ có hai loại problems. lập luận. And one of the Mọi người cảm strongest thấy rằng arguments các that bài the báo Federalist đã không Papers hoạt động made đúng. was that Họ if có đủ we loại don't vấn đề. fix this and Và một trong những lập make luận for mạnh a mẽ nhất mà stronger các tờ union báo của Đảng together, Liên bang what đưa will ra happen là is nếu we'll chúng ta break không khắc phục apart. điều này Look và at cùng what nhau happens xây when you dựng have một a liên bunch minh of mạnh mẽ hơn, states thì điều gì all sẽ xảy next to ra one là chúng ta another sẽ tan in a rã. land area. We Hãy know xem what điều that looks gì like. sẽ It's xảy ra called khi Europe. bạn có nhiều And bang what nằm happens cạnh in nhau Europe, trong một they vùng đất. fight wars with one Chúng ta another biết all the nó trông time. như thế And nào. those wars Nó are được gọi
gọi là châu Âu. Và điều gì xảy ra ở châu Âu? Họ luôn gây chiến với nhau, và những cuộc chiến đó rất có vấn đề. Bạn phải có quân đội lớn, quân đội thường trực. Bây giờ cũng có những tranh luận cụ thể về những quyền hạn mà chính phủ liên bang còn thiếu. Enforcing treaties against the states very well, and some of the states were putting tariffs up, so interfering with trade within the country. So states would set tariffs on out-of-state goods. States would contribute to the national government. Second, we needed to present a united front to foreign governments. So we were very worried what would happen if South Carolina formed an alliance with England and North Carolina formed an alliance with France. That would be good. The country needed to speak with
one Điều gì voice. sẽ xảy ra So nếu those are Nam some of the Carolina arguments liên made minh với Anh for và Bắc adopting the Carolina liên Constitution. minh What với were some Pháp? of the arguments Điều against đó sẽ adopting không tốt. this new Đất Constitution? nước cần nói bằng một Well, tiếng nói. first argument was, Đó là một số even lập though luận ủng most hộ việc thông qua hiến anti-federalists pháp. admitted the Vậy articles một số needed lập some luận phản đối repair, việc thông qua they hiến said pháp it's mới này not là really gì? urgent. It's not like the Chà, house is going to fall lập luận down đầu tiên là, tomorrow. It's just, mặc the dù wind hầu is hết coming những người through chống liên bang đều and thừa we can nhận các figure it điều khoản out. cần được We sửa really chữa, want a better nhưng họ nói rằng constitution. nó không thực sự The khẩn cấp. other arguments were the Nó không giống như Constitution ngôi nhà put sẽ sụp too đổ much vào ngày power mai. in the national Chỉ là, government. bạn biết It đấy, put too much gió power đang in thổi qua elites. và The chúng fear ta có was thể if you tìm had ra nó. national elections, Chúng tôi thực sự only muốn có một elites bản would hiến win. pháp tốt hơn. If you had local Các lập elections, luận khác là the hiến pháp people đặt quá actually nhiều quyền lực knew trong chính phủ would quốc win. gia. So they thought Nó đặt quá nhiều a quyền lực big vào giới national tinh hoa. government would be Nỗi sợ too hãi là nếu far bạn có away các cuộc from bầu the cử people quốc gia, to know what they chỉ really những người ưu needed, tú mới as giành chiến opposed thắng. to state governments, which Nếu they bạn có các perceived cuộc as bầu being cử địa phương, sort of more những người personal, mà mọi người thực closer sự biết to sẽ giành the chiến needs thắng. of individuals. Họ nghĩ So một chính quyền compare quốc two gia lớn kinds of sẽ ở quá elections. xa người First, dân để biết how họ many thực sự people cần gì, really know trái ngược với chính anyone quyền cấp bang who runs mà for họ cho là senator, cá nhân hơn, who gần runs với for nhu cầu president của that you're cá on a nhân hơn. first name basis So sánh with? hai loại bầu cử. Now compare Đầu you're in tiên, a school có club. bao nhiêu người thực sự biết Chances bất are, kỳ ai when tranh cử someone thượng runs nghị for an sĩ, officer of the school tranh club, cử you know who tổng they thống mà are. bạn biết tên. Another type of argument Bây was, giờ, if you hãy so sánh, give the federal bạn đang tham government gia this một câu lạc bộ power, của and even trường. if, and the Rất Federalists có will thể always khi ai argue đó that the ứng power cử was vào một limited, văn that phòng they trong were câu lạc bộ being của given to trường, the federal bạn government. sẽ biết họ And the là ai. anti-federalists came back and said, Một well, kiểu you lập luận say khác là, it's limited. nếu bạn But trao what we quyền này know cho from chính phủ liên historical bang experience và ngay is cả that khi, once a government's và in những người theo chủ power, nghĩa liên it bang sẽ tends luôn to lập luận rằng seize quyền lực more bị hạn power. chế thì họ There's được a trao lot cho of chính phủ liên vague bang. phrases Và những in the người chống liên bang đã Constitution, quay lại and và the họ đã federal nói, government will bạn use nói nó bị those hạn chế vague nhưng những gì phrases chúng to ta biết từ assert kinh nghiệm lịch greater sử and là greater một khi power. chính What phủ were nắm some of quyền, the strategies nó that có the xu hướng framers nắm quyền nhiều used hơn. to entice some Có of the rất nhiều cụm từ opponents mơ of a hồ trong strong hiến pháp central và chính government phủ to liên ratify bang the sẽ sử dụng những Constitution? cụm từ mơ hồ So the đó để first khẳng thing định that they quyền lực ngày did càng was lớn to hơn. try to build up Một số chiến momentum. lược mà các So nhà they knew soạn there thảo were đã sử dụng certain để lôi kéo states một số which đối were thủ của chính strongly in quyền trung favor ương of mạnh mẽ phê chuẩn ratification. hiến pháp là gì? Small states Điều đầu tiên họ làm sometimes là cố gắng wanted tạo đà. ratification. So Họ the biết first có một state số that quốc comes in gia is rất ủng hộ Delaware, việc and they phê vote chuẩn. 30-0 for the Các quốc gia nhỏ, Constitution. đôi khi And a bunch muốn of phê early chuẩn. states, so let's say the first 5 states, Bang đầu tiên tham all gia vote là for Delaware ratification by và họ pretty bỏ phiếu với tỷ lệ lopsided 30 margins. ăn So không that cho hiến builds pháp up a kind of và một loạt momentum. các All right, we bang have ban 5 đầu. states, we only need Vì vậy, 4 giả sử more. 5 bang Of đầu course, tiên đều bỏ the phiếu phê next chuẩn ones với that tỷ were lệ going to chênh come lệch were khá going to be lớn. much more difficult. Điều đó tạo nên một loại động lực. And they Được then rồi, needed to chúng tôi change có 5 tiểu bang, their chúng tôi strategy chỉ at cần that thêm point. 4 tiểu You bang know, they nữa. argued like Tất crazy. nhiên, The Federalist Papers những are a lần tiếp very theo famous sẽ đến sẽ example. khó khăn hơn nhiều. They Sau indicated đó, they'd be open to họ cần amendment phải thay đổi chiến once lược the của mình tại thời Constitution điểm đó. was ratified. Họ cãi nhau như điên. Then again, in Hay Pennsylvania, Federalist Paper when là một ví dụ rất anti-federalists nổi tiếng. boycotted the convention Họ cho and biết the họ result sẵn is the sàng sửa convention đổi didn't have sau a khi hiến quorum, pháp được phê they chuẩn. ordered the sergeant at Sau arms to đó, a tavern. một lần nữa, The sergeant ở at arms found some Pennsylvania, boycotting khi những người anti-federalists chống and liên physically bang put tẩy them chay in the đại hội building so they could count và for kết a quả là quorum. đại hội không có đủ số đại biểu cần thiết. That one doesn't Họ get đã told ra in a lệnh whole cho lot of chiến sĩ history đến books. một quán rượu. Các chiến sĩ Wow. đã The tìm thấy một framers số could người play tẩy rough chay and những tumble người chống politics liên with bang the và best đưa of them. họ vào tòa A lot nhà of để the họ things có thể that tính pop đủ up số at đại the biểu time cần of the thiết. framing, I Điều đó think thật tuyệt. we look back on today Chuyện đó and không có sổ imagine sách how nào would kể this cả. work in today's era Những người with lập khung có thể chơi trò chính trị 330 thô bạo và lộn million xộn với những người Americans. giỏi nhất Do you trong số think họ. the Rất nhiều system thứ xuất under the hiện vào Articles thời of điểm Việt Confederation khung. with a Tôi nghĩ, smaller, more ngày local nay chúng ta government nhìn lại could và possibly tưởng work tượng today? điều này sẽ hoạt Well, động như among thế other nào trong things, thời the đại ngày articles nay. had no great Với means of 330 collecting triệu người taxes Mỹ, or gaining revenue. bạn có nghĩ Given rằng hệ that thống theo các modern điều khoản government hợp needs bang với trillions một of chính quyền dollars, nhỏ hơn, the articles, mang if you tính got địa phương hơn có $1,000, thể it hoạt was a động ngày miracle. nay So the không? articles clearly Chà, don't work. trong số những But thứ the khác, articles các điều khoản were không có phương tiện inadequate tuyệt vời for nào để thu
thu thuế 18th hoặc đạt century được doanh thu. government. They were Cho rằng chính clearly phủ hiện đại cần hàng inadequate or nghìn would tỷ be đô clearly la. inadequate for Các bài 21st báo, century government. nếu bạn có Now, 1.000 đô the la, Constitution đó là appears một to have phép been màu. adequate for Vì 18th vậy, các century bài báo government. rõ ràng Whether không it is hoạt động. adequate for 21st Nhưng century các điều government khoản is a không fair phù hợp với question. chính phủ thế kỷ One of the 18. interesting questions Chúng about rõ ràng là the không đủ, Constitution hoặc is rõ how ràng là không đủ democratic is the đối với chính phủ thế Constitution. kỷ This 21. debate about how Bây democratic the giờ, Constitution hiến pháp is dường như đã actually phù hợp enters với chính into phủ thế kỷ the question 18. about Liệu nó có ratification. phù hợp với On chính phủ one thế kỷ level, 21 hay the không là một câu hỏi Constitution công bằng. was Một trong những democratic câu hỏi because thú vị each về hiến state pháp in là hiến these pháp dân chủ ratification đến mức nào. conventions voted Cuộc on tranh luận whether này về to mức độ dân chủ của ratify hiến pháp by thực sự đi majority vào câu vote. hỏi về việc phê On chuẩn. the other hand, at the federal level, the ratification requirement Ở required một mức độ nào đó, 9 out of 13. hiến pháp mang tính And dân the chủ bởi idea vì mỗi there bang trong would các hội nghị be phê we chuẩn này needed đã biểu more quyết về việc buy-in. We có phê needed a chuẩn theo đa số limitation phiếu on hay simple không. majority rule Mặt in khác, order ở to cấp make liên the bang, system yêu function cầu well, phê in chuẩn order yêu to cầu 9 trên produce 13 người, a constitution và ý that tưởng là would sẽ have có. support Chúng from tôi the cần whole nhiều ý kiến ủng country. hộ
hơn. Chúng tôi cần giới hạn quy tắc đa số đơn giản để làm cho hệ thống hoạt động tốt. Trong để tạo ra một bản hiến pháp sẽ nhận được sự ủng hộ của cả nước. Điều thú vị về quy tắc đa số đó, và một điều mà mọi người thường không liên quan đến, là chúng ta có thể nợ tuyên ngôn nhân quyền của mình đối với quy tắc đa số đó. Bởi vì nếu chỉ cần 7 trong số 13 tiểu bang, đa số tối thiểu là cần thiết phê chuẩn hiến pháp, thì rất có thể những người theo chủ nghĩa liên bang sẽ không phải mới đưa tuyên ngôn nhân quyền vào hiến pháp, bởi vì họ không cần phải làm như vậy. Và ban đầu họ khá phản đối việc đưa tuyên ngôn nhân quyền vào hiến pháp. Chỉ có thực tế là họ cần 9 trong số 13 bang thực sự buộc họ phải ra tay và buộc họ phải hứa rằng họ sẽ đưa tuyên ngôn nhân quyền vào đó. Chúng tôi thấy, về mặt phê chuẩn, có cả hai loại yếu tố dân chủ nhưng cũng có yếu tố cộng hòa hoặc đa số. Chúng tôi biết rằng không dễ để phê chuẩn hiến pháp. Những người soạn thảo đã bỏ qua các cơ quan lập pháp của tiểu bang và trực tiếp đến với người dân trong các đại hội của tiểu bang. Hy vọng rằng động lực và lập luận cho một chính phủ liên bang mạnh hơn sẽ lôi kéo những người phản đối hiến pháp phê chuẩn nó. Phải đến năm 1789, 9 trong số 13 bang mới phê chuẩn hiến pháp và cuối cùng biến nó thành luật. Để tìm hiểu thêm về Điều 7, hãy xem hiến pháp tương tác của Trung tâm Hiến pháp Quốc gia và các nguồn lực của Học viện Khan về chính phủ và chính trị Hoa Kỳ.